Hôm nay mình có nhận cái máy Nokia 5 bị bể mặt kính. Để tháo cái máy này ra thì các bạn để nhiệt độ khoảng 60-80 độ C. Còn không các bạn lấy máy cắt máy sấy á, máy sấy tóc hay là máy khò á, sấy cho nóng lên rồi mình kết hợp với mình chấm thêm xăng hay là chất tẩy keo á, ở viền nữa. Cái màn hình này mà mình phản quang nha, mình chấm ít thôi, chấm nhiều là nó gây ố phản quang đó. Keo của cái Nokia 5 này nó cũng mềm, dễ tháo hơn mấy cái dòng Samsung J7 rim hay là J5 rim. Cứ từ từ tháo.
trên màn hình. Còn bạn nào con keo ở trên kính thì không sao, mình quen cái cách nào thì mình làm theo cách đó rồi. Quoc Huy.